Xin chào các bạn đang quay trở lại với vlog của Anh, nơi chia sẻ đến các bạn những điều hay ho thú vị trong cuộc sống của mình. Các bạn thân mến, như vậy là năm 2019 đã chính thức khép lại, chúng ta đang chào đón năm 2020. Một năm trôi qua với biết bao buồn, vui trong cuộc sống. Chắc hẳn là tất cả chúng ta ai cũng mong muốn có được nhiều niềm vui, hạnh phúc và may mắn trong năm mới. Nhưng mà cuộc sống thì không bao giờ tránh khỏi những khó khăn, thử thách, những thứ khiến chúng ta cảm thấy muốn chùn bước. Trong video lần này mình sẽ chia sẻ với các bạn 10 điều mà chúng ta nên suy ngẫm và nên khắc ghi, đặc biệt là mỗi khi chúng ta gặp phải những khó khăn thử thách trong cuộc sống. Cùng với đó các bạn sẽ được xem những màn pháo hoa đẹp ở một số địa phương trên cả nước trong đêm giao thừa chào đón năm 2020. Các bạn cùng theo dõi nhé! Sức mạnh của một lời nói là vô cùng lớn. Nếu là lời không hay sẽ khiến tâm trạng của một người trở nên tồi tệ, tiêu cực, thậm chí là cuộc sống cũng dần bị hủy hoại. Nhưng nếu đó là những câu nói ý nghĩa thì có thể kéo một con người từ yếu đuối trở nên mạnh mẽ một cách phi thường. Và 10 câu trích dẫn sau đây chính là những gì bạn cần nhớ mỗi khi gặp khó khăn hay muốn chùn bước. 1. Bạn leo núi không phải để thế giới thấy bạn, mà để bạn có thể nhìn thấy cả thế giới. Nếu có ước mơ, hãy cố gắng theo đuổi. Đừng để một ai khiến bạn chùn bước, bởi lẽ nỗ lực của bạn không phải để chứng minh là mình giỏi nhất, mà là bạn đang cố gắng vượt qua giới hạn của mình để nhìn thấy những điều tốt đẹp hơn. 2. Cái gì đã xảy ra, hãy cho qua. Đức Phật nói rằng sự kháng cự của bản thân tạo ra nỗi khổ mà mỗi người gánh chịu. Tất cả những gì bạn đang trải qua, lo lắng, mệt mỏi, đau khổ là do chính bạn nghĩ quá nhiều về chúng. Hãy để mọi thứ trôi qua theo cách mà nó đã xảy ra, hoặc chính bạn sẽ bị nhấn chìm bởi những ám ảnh không đáng có. 3. Bạn học được từ những thất bại nhiều hơn từ thành công, nên đừng để chúng hạ gục bạn. Thất bại sẽ xây dựng nên tính cách. Một khi thành công, bạn sẽ dễ bị những điều tốt đẹp bủa vây. Ngược lại, khi thất bại, bạn sẽ phải nhìn lại những gì mình đã làm, tìm ra nguyên nhân và cách giải quyết. Đầu óc bạn vận động nhiều hơn, suy nghĩ nhiều hơn và nghĩ nhiều hơn, và tính cách cũng dần trở nên mạnh mẽ. Đừng bao giờ để thất bại trở thành vật cản khiến bạn chùn bước. 4. Hãy thay đổi bản thân bạn đầu tiên nếu muốn thay đổi sự việc. Nếu chỉ cầu mong mọi thứ trở nên tốt đẹp hơn thì bạn sẽ chẳng bao giờ có được điều đó. Thay vì ước gì thời gian trở lại hay một điều tồi tệ nào đó không xảy ra, thì tốt hơn hết bạn hãy thay đổi cách suy nghĩ của mình trước. Sự việc có thể trở nên tích cực hay không là phụ thuộc vào cách mà bạn nhìn nhận. Luôn nhớ rằng dù cho có chuyện gì xảy ra, hãy nhìn lại chính mình đầu tiên nhé. 5. Mỗi người bạn gặp đều sợ một thứ gì đó, yêu một thứ gì đó và đã từng mất một thứ gì đó. Cuộc sống không dành cho ai sự hoàn hảo cả. Tất cả những người bạn đã, đang và sẽ gặp đều có những vấn đề riêng mà không một ai có thể hiểu hết được, ngoại trừ họ. Thế nên hãy đối xử với mọi người bằng ánh mắt chân thành, vị tha, cảm thông và thấu hiểu, thay vì phán xét hay nỗ lực so sánh bạn với họ để rồi tự thấy mình thật bất hạnh. 6. Nếu vẫn chưa đạt được điều mình muốn, nghĩa là có một thứ tốt đẹp hơn đang đến với bạn. Có lẽ câu nói này ở thời điểm hiện tại sẽ khiến bạn nghi ngờ, nhưng một ngày nào đó, khi đã về già, bạn sẽ thấy rằng nó hoàn toàn đúng. Cuộc sống luôn khiến mỗi người phải lựa chọn, thậm chí sẽ phải hy sinh và đánh mất rất nhiều thứ. Đừng vội vàng oán trách số phận, bởi vì luôn có những điều tốt đẹp hơn đang đợi bạn. Chỉ là chưa đến lúc và bạn chưa sẵn sàng để nắm lấy nó mà thôi.
7. Trân trọng khoảnh khắc hiện tại. Tất cả những gì xảy đến với bạn đều mang một ý nghĩa nhất định, thế nên hãy trân trọng chúng, dành thời gian cho gia đình, con cái và những người bạn yêu quý nhiều hơn để thấy rằng đôi khi vẫn còn rất nhiều điều tốt đẹp mà bạn không hề biết đấy. 8. Cho phép bản thân được tận hưởng niềm vui. Bạn thất bại không có nghĩa bạn buộc mình phải lo lắng, buồn bã, thất vọng, oán trách. Thay vì như vậy, hãy để bản thân được nghỉ ngơi, chia sẻ nhiều hơn với gia đình, bạn bè và cùng nhau xả hết mọi lo lắng. Chắc chắn bạn sẽ có nhiều ý tưởng và giải pháp hơn thay vì chỉ ngồi than vãn. 9. Mọi thứ luôn thay đổi. Rồi cũng sẽ qua thôi là câu nói luôn đúng. Ngoại trừ cái chết ra, mọi thứ đều không bao giờ nằm yên tại chỗ. Điều quan trọng là bạn có sẵn sàng thay đổi, thích nghi và nắm lấy cơ hội hay không mà thôi. 10. Đừng bao giờ so sánh bản thân mình với người khác. Khi bạn so sánh mình với những người giàu hơn, hãy dừng lại và nhìn về phía những người kém may mắn hơn bạn. Hãy chấm dứt thói quen này và bắt đầu so sánh bản thân mình ngày hôm nay với ngày hôm qua để thấy mình phải cố gắng nhiều hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Xin chúc cho các bạn sẽ có một năm mới thật nhiều may mắn, hạnh phúc, bình an trong cuộc sống. Các bạn đừng quên nhấn like, chia sẻ và đặc biệt là subscribe kênh để theo dõi những video tiếp theo nha. Bye bye!